Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh hấp rất là ngon luôn ha. Nhìn bề ngoài hấp dẫn thì mình ăn cũng ngon miệng. Và đặc biệt ở bên trong là mình làm với nhân thịt hẹ, thơm phức Bột thì dẻo mềm và mình ăn qua ngày hôm sau bánh vẫn ngon luôn chứ nó không có cứng. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon cho cả nhà thưởng thức luôn nè. Đầu tiên là mình dùng ở đây nửa củ cà rốt. Cà rốt đó thì các bạn cắt ra, mình lấy nửa củ khoảng chừng 100 đến 150 gram thôi, tại vì công thức mình làm không có nhiều á. Cắt lát mỏng, sau đó thì các bạn cắt sợi rồi cái mình sẽ cắt lại cho nó hạt lựu nhỏ nhỏ vậy nè. Đều đều thì trộn vào nhân nó sẽ ngon. Ở đây mình có một nắm hẹ, tước ra rửa cho nó sạch, rồi cái mình cắt ra nhỏ nhỏ. Bánh mà có hẹ vô thì cái phần nhân bánh nó có màu xanh hấp dẫn nè, mà các bạn ăn nó có cái hương thơm đặc biệt nữa. Cắt xong thì để qua một bên luôn. Tiếp theo là mình có nửa cái củ hành tây trắng, các bạn cũng cắt ra nhỏ nhỏ hạt lựu luôn ha, cắt đều đều vậy nè. Nếu mà không dùng hành tây thì các bạn dùng hành tím và tỏi mình kết hợp cũng ngon nữa. Tiếp theo là mình có ở đây khoảng 300 gram thịt ba rọi nha, mình cắt ra nhỏ nhỏ và bỏ phần da đó. Nguyên liệu thì mình đã chuẩn bị xong rồi nè. Mình dùng phần bột là 200 gram bột gạo, có bột lọc thì các bạn dùng, còn không có thì dùng bột mịn. Bên đây là 100 gram bột mì tinh hay còn gọi là bột năng. Phần nước thì mình có thể dùng từ 500 cho đến 600 ml. Tùy theo mình thích cái vỏ bột nó mềm hay là nó dai. Gia vị thì mình có muối, đường, hạt nêm và một ít tiêu nữa. Bắt cái chảo lên, mình làm nóng chảo với một ít dầu ăn ha, rồi cái cho cái phần hành tây vô mình xào lên. Cho nó dậy mùi thì mình hãy cho thịt vô ha. Thịt này nếu mà không thích sắc hạt lựu vậy thì các bạn xay ra cũng được luôn. Mình xào cho nó săn thơm thì mình cho tiếp phần cà rốt vào trước, tại vì cà rốt nó sẽ lâu chín hơn hẹ đó. Các bạn cho vô mình xào trước một cái, rồi một chút nữa hãy cho hẹ vô. Rồi mình sẽ nêm cái gia vị. Gia vị các bạn điều chỉnh cho nó vừa ăn nha, đừng có mặn mà cũng đừng có quá lạt, nó sẽ không có được ngon. Cuối cùng là cho hẹ vô sau nè. Hẹ này phải để lửa lớn nha, mình xóc để cho phần nhân nó cái màu sắc nó hấp dẫn phần hẹ nó sẽ lên màu tươi. Mình xào đều một cái nữa là được rồi ha, tắt bếp được rồi. Các bạn sẽ cho 100 gram bột năng vào thau, 200 gram bột gạo cho vô hết luôn ha. Từ 500 cho đến 600 ml nước, tùy theo mình thích cái bánh nó mềm hay nó dai. Ở đây là mình chỉ dùng 500 ml thôi, cho cái bánh nó dài dài, ăn nó ngon hơn. Rồi các bạn khuấy cho nó hòa tan kỹ. Thì do là mình dùng bột gạo lọc cho nên nó hơi bị dơ dơ một chút, các bạn sẽ rây nó lại nha. Mình lọc trở lại cho bột nó mịn hơn, những cái bụi bặm mình cũng bỏ đi. Nhưng mà cái bột gạo lọc này thì nó không có bị hôi bột. Thêm vào muỗng canh dầu ăn nữa đi. Có thể để cho bột nghỉ 5-10 phút hoặc là cho vào trên bếp rồi cái mình khuấy luôn cũng được nữa. Khuấy nhẹ nhẹ lửa nhỏ thôi. Khuấy từ từ để cho bột nó đặc lại. Đây là cái bước lấy trùng giúp cho cái bánh của mình nó không có chảy. Mình khuấy chút xíu để cho nó sệt và nó quyện thành khối luôn ha. Thì chút nữa mình tạo hình ra cái bánh nó mới dễ. Chứ đừng có lỏng quá tạo hình nó bị chảy Đây phần bột mình khuấy vậy nè. Nó quyện thành khối nhưng mà nó dẻo mềm chứ nó không có bị cứng đâu. Các bạn dàn cho nó nguội nguội bớt. Lúc này nó còn nóng dữ lắm cho nó nguội một chút rồi mình gói bánh. Mình dùng đây là cái khuôn nhựa, khuôn hoa văn nè. Thì các bạn có thể tìm mua trong kênh mình nha, mình có bán mình để đường link trong phần mô tả. Hoặc là các bạn bấm vào ảnh kênh rồi chuyển đến cửa hàng thì xem nhiều sản phẩm hơn. Mình nhớ thoa dầu ăn nha, để chống dính. Sẽ lấy cái bột mình dàn mỏng ra rồi cái mình hãy cho nhân vô. Các bạn sẽ múc nhân ha. Nhân này là mình xào cho nó khô ráo thì cho vào bánh nó không có bị chảy. Đừng có xào mà nó còn ướt Nếu mà lỡ xào mà còn ướt thì các bạn nhớ mình để qua cái rây cho nó nhỏ nước xuống thì bột nó không bị chảy. Tạo hình xong thì nhớ phủ chút xíu dầu ăn rồi cái mình hãy cho vào trong khuôn. Vậy thì nó không có bị dính khuôn. Khi các bạn in cái bánh ra nó cũng dễ nữa.
Mình lót ở bên dưới là cái miếng giấy chống dính á, để hấp bánh không có dính. Các bạn cứ làm lần lượt nha, mình cứ in ra. Dễ lắm, cái khuôn này nó cũng không có dính đâu, thoa dầu là được à. Rồi bắt lên trên bếp, tính từ lúc nước sôi thì mình hấp bánh 20 phút với lửa trung bình. Đủ thời gian á là bánh nó chín. Các bạn thấy cái bột nó trong và nó ló vào nhân ra bên ngoài nhé, là bánh của mình nó chín ngon rồi đó. Đó, bóng ngon quá ha. Hồi nãy mình có thoa dầu ăn thì giúp cho bánh nó cũng không có bị khô cái lớp mặt nữa. Bánh này ăn nóng thì nó mềm, còn ăn mà nguội thì nó sẽ dai. Nó dai dai mềm mềm, giống như mình ăn bánh đúc mặn vậy đó. Nhưng mà mình làm kiểu này nhìn nó cũng xinh xắn, nó có nhân nữa. Không có cần phải dùng bột nếp, bột gạo và bột năng. Nếu mà thích dẻo hơn có thể thêm chút bột nếp. Các bạn có thể kết hợp với tương ớt để ăn cho nó ngon nè. Bây giờ mình sẽ ăn một cái đầu tiên với tương ớt. Cắt ra bên trong ha. Bột dẻo mềm, dai dai, có thêm nhân hẹ nữa. Phần nhân mà có hẹ thì nó sẽ thơm và nó đặc biệt hơn. Còn nếu mà không thích hẹ thì các bạn dùng củ sắn, cà rốt mình xào lên cũng ngon nữa. Thêm một cách ăn nữa ha, mình có thể rắc lên một ít hành phi cho nó thơm nè. Bánh của mình rất là hấp dẫn luôn á. Các bạn có thể ăn thêm một ít rau thơm nữa, mình xắt lên cũng ngon. Còn bây giờ thì mình sẽ cho vào trong chén, chan lên một ít nước mắm chua ngọt nè. Ăn kiểu này thì sẽ không ngán, có nước mắm chua chua cay cay các bạn ăn vô nó không ngán nữa. Rồi bây giờ mời các bạn nha. Bột dai dai mềm mềm kết hợp với nước mắm thì nó ngon hơn so với mình ăn không á. Thêm chút xíu giá trụng đồ chua nữa cũng hấp dẫn lắm á. Bánh này thì mình thấy dễ làm, lạ miệng, để qua ngày ăn vẫn ngon luôn. Thì mời các bạn mình cùng thực hiện đi ha, cho gia đình thưởng thức. Nếu như thích video thì đừng quên đăng ký, miễn phí ủng hộ kênh mình mỗi ngày. Và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh. Do là mình bán liên kết với Shopee thì các bạn tải Shopee về máy trước ha, rồi cái mình làm theo hướng dẫn. Có rất là nhiều bạn mua không được, bấm vô không được thì các bạn nhớ tải Shopee về máy trước rồi mình làm theo hướng dẫn để đặt hàng và điền thông tin địa chỉ để giao hàng, nhận hàng nha các bạn. Xin cảm ơn và chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.